Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Hậu Thần và Thải Nhi đã khiến cho khán giả một phen mãn nhãn từ cách sát phạt tên ma tộc cấp 7 cho đến phân cảnh mà hai người thể hiện tình cảm. Vậy diễn biến trong tập tiếp theo sẽ như thế nào? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Sau khi bối Tháp Phi Ma bỏ mạng, từ trên người nó đã rơi ra một chiếc vòng cổ. Sau khi Long Hậu Thần nhặt nó lên, liền phát hiện bên trong chiếc vòng này có phong ấn một sinh linh nhỏ bé. Nhìn nó, Long Hậu Thần có chút thương cảm, thế nhưng hiện tại hắn cũng không có cách nào cứu cô bé tí hon kia ra. Bởi vậy, hắn liền giao cho khu ma quan xử lý. Sau khi trở về không được bao lâu, tất cả mọi người một lần nữa nhận được lệnh tập trung tại quảng trường. Khi tất cả đã đến đông đủ, Thánh Nguyệt đứng trên bục chủ trì hướng Tân Sa Ma đoàn lên tiếng. Các người không uổng là tinh anh trẻ tuổi ưu tú nhất liên minh. Các người thuận lợi hoàn thành nhiệm vụ, phá hủy hậu cần ma tộc, ít nhất hơn vạn đại quân ma tộc sẽ bị đói khát. Các người cống hiến vì khu ma quan, quân dân khu ma quan vĩnh viễn khắc ghi trong lòng. Tôi đại biểu quân đội và dân chúng cảm tạ các người. Các thành viên Sa Ma đoàn cũng hoàn lễ các thánh địa của mình. Được thừa nhận, đối với nhóm thanh niên này khá là quang vinh, ít nhất cho đến nay bọn họ thử thách rất thuận lợi. Sau đó chính là một mà mọi người phấn khích nhất, chính là khen thưởng. Sa Ma đoàn số 1 có Long Hậu Thần đưa ra chiến lược xuất sắc, đồng thời hoàn thành tốt nhiệm vụ, cho nên được ban thưởng 500 điểm công huân. Nghe con số này, các Sa Ma đoàn khác có chút dao động. Thấy vậy, Thánh Nguyệt lên tiếng, các người không cần gấp gáp. Tôi nói cho các người biết, nếu không phải các người chấp hành là nhiệm vụ thử thách mà không phải thám hiểm. Như vậy, khi Long Hậu Thần đưa cái vòng này lên, đổi lấy công huân ít nhất tăng lên gấp 10, tôi sẽ lập tức cho các người thấy trong hộp có cái gì. Nói xong, ngón tay ông khẽ động, một tầng quang nguyên tố nồng đậm khuếch tán ra. Ngay sau đó, một thân thể nhỏ nhắn xinh xắn vỗ đôi cánh tinh xảo bay lên giữa không trung. Trong phút chốc, mọi người bất giác trừng to mắt, có ít nhất hơn một nửa người kinh hô ra tiếng, đây chính là quang nguyên tố linh lô. Lúc này, đáy mắt Thánh Nguyệt thâm trầm mà nội liễm, ông nhìn hết biểu tình của mọi người ở đây, trong lòng thầm than. Tuy bọn trẻ này ưu tú, nhưng dù sao vẫn quá nhỏ, rất khó ức chế suy nghĩ trong lòng bộc lộ khao khát ra ngoài mặt, nhưng như vậy cũng tốt, ít nhất họ thẳng thắn. Hiện tại, các người hiểu rõ lời tôi rồi chứ? Ông mỉm cười nói, khi chúng tôi nhìn thấy thứ này cũng hết sức kinh ngạc. Thứ này là Tân Sa Ma đoàn các người làm nhiệm vụ đạt được, thiết khách thánh địa chúng tôi sẽ không chiếm làm của riêng, vì vậy sẽ đem làm phần thưởng cho các người. Tiếp theo đây, những ai có thuộc tính quang nguyên tố, hãy phóng thích ra hơi thở của mình. Quang nguyên tố linh lô chỉ có một, bởi thế nó lựa chọn ai phải tùy theo vận may của mỗi người rồi. Ngay sau đó, một luồng khí lưu xám thực thể từ người Thánh Nguyệt dâng lên, trong không trung nhanh chóng khuếch tán, hình thành một tầng sát khí băng lãnh âm u. Sau đó, quang nguyên tố tinh linh bay lên cao, nhưng nó chỉ bay lên mấy thước, lập tức run rẩy bay xuống thấp, hiển nhiên rất sợ hãi sát khí lãnh liệt trên không trung. Cũng vào lúc này, từng ánh sáng vàng lóe lên, mỗi một người có cơ hội được đến gần quang nguyên tố tinh linh như kỵ sĩ, mục sư, ma pháp sư, ngay cả Lý đoàn trưởng cũng đều toàn lực phóng ra hơi thở của mình, dùng ánh mắt khát vọng nhìn tinh linh chớp mắt. Lúc này, chỉ có Long Hậu Thần là khác biệt, hắn không hề phóng ra nội linh lực, chỉ chăm chú nhìn bé con kia, không ngừng truyền âm cho nó. Tư Ma Tiên ở bên cạnh vội nhắc nhở hắn mau phóng thích ra hơi thở của mình, tuyệt không thể để người khác lấy được bảo bối này, nhưng mà hắn cũng không thay đổi ý định. Quang nguyên tố linh lô đã đến gần phía Long Hậu Thần. Lúc này, đến bên cạnh hắn là Lý đoàn trưởng cấp 7, gã vô cùng tự tin với năng lực của mình, bé con kia nhất định sẽ chọn gã. Thế nhưng điều mà gã không ngờ tới chính là quang nguyên tố tinh linh bay lướt qua gã, đến trước mặt Long Hậu Thần rồi dừng lại. Khuôn mặt tuấn tú của Long Hậu Thần xuất hiện nụ cười ấm áp, chậm rãi nâng lên tay phải, quang nguyên tố tinh linh lập tức xà vào lòng bàn tay hắn. Bên người Lý đoàn trưởng dâng lên sương mù vàng nồng đậm, nhưng mắt thấy quang nguyên tố tinh linh rơi vào tay Long Hậu Thần, gã chợt ngơ ngẩn. Làm sao có thể, trong lòng gã dâng tràn không phải cảm xúc đố kỵ mà là kinh ngạc, mà kệ nhìn thế nào đều hẳn là gã có nhiều cơ hội hơn. Nhưng quang nguyên tố tinh linh từ đầu tới cuối không thèm liếc gã một cái, gần như trực tiếp bay hướng Long Hậu Thần. Cũng trong lúc này, tại quân khu ma tộc nhận được tin đội vận lương bị phá hủy, Sực Ngưu Cuồng Ma vô cùng tức giận. Nó ra lệnh cho thanh yêu kỵ ma hệ nhĩ lập tức rút quân khỏi thành khu ma. Sợ theo tình hình hiện tại, bọn chúng đã không thể đủ lương thực cung cấp cho cả đội quân nữa rồi. Đến đây thì cũng hết tập 64 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.